Những con tụ mà của máy quạt này các bạn, nếu như nó mà bị hư á, thì mình không có đồng hồ đo thì làm sao mà kiểm tra được các bạn. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách kiểm tra tụ quạt đơn giản ha, ai cũng làm được hết, kể cả không có đồng hồ đo thì mình cũng làm được ha các bạn ha. Đó thì cái con tụ quạt á, nó là một cái linh kiện á, để giúp mà khởi động cái quạt ha các bạn, giúp cho cái khởi động cái quạt. Nếu không có tụ thì quạt nó không có khởi động được ha các bạn ha. Thì thông thường trên cái quạt của mình á, nếu mà cái con tụ mà nó bị hư á, hay là nó bị yếu hay là hỏng á, thì mình phải dùng tay mình quay nó mới chạy á. Đó thì là nó bị hư cái con tụ ha bạn ha. Nếu như mà một cái số mạnh á, cái số lớn á, mà mình bấm á, mà thấy nó chạy chậm á, cũng là do hư cái con tụ luôn ha. Thì cái cách mà kiểm tra như sau các bạn. Ví dụ đây là một cái con tụ cũ ha. Đây, nếu nó ghi là 1.8 400V ha các bạn. Đó, thông thường các tụ quạt á, nó sẽ tầm 400 tới 450V ha các bạn ha. Thì thông thường á, các bạn sẽ đầu tiên á, là sẽ kiểm tra bằng mắt ha các bạn. Đó, nếu mà nhìn vô nè, con tụ á, nó có bị phồng không? Đó, nếu như mà cái con tụ mà quá áp á, thì nó sẽ dễ bị phồng và nổ các bạn ha. Đó thì trường hợp đó nó sẽ ít, nhưng mà đầu tiên là sẽ kiểm tra cái tụ có phồng không, rồi kiểm tra cái vỏ này có bị nứt không các bạn. Thông thường á, ngay chỗ này nè, nếu mà cái tụ nào nó bị hư rồi đó là cái chỗ này nó sẽ bị nứt ra ha, nứt cách ra luôn. Đó, rồi nó có bị chảy nước không, chảy nước chảy dầu của trong tụ này ra không. Đó thì là cái đó là cách thứ nhất là mình kiểm tra bằng mắt thường ha. Đó, còn cách thứ hai á, là mình sẽ bật cho quạt quay ha bạn. Mình bật cho quạt quay rồi xong rồi cái mình dùng, nếu một quạt nào nó không quay á mà thì mình dùng tay mình quay nhẹ á, thì là con tụ này nó bị hư ha, bị yếu ha. Còn cách thứ ba nữa thì là dĩ nhiên là mình, nếu mà mình có một con tụ sẵn á thì mình thay vô mà nó chạy thì ok, là chắc chắn là con tụ này hư ha các bạn. Đó, còn cách cuối này là cái cách cuối cùng nè các bạn, mà cũng khá là chính xác luôn. Cái cách này á, thì là chính là cái cách mà các bác thợ á, rồi họ hay dùng nhất ha các bạn ha. Có thể là sẽ có một số anh chị là chưa biết cái cách này đâu, cách này khá là hay. Thì thông thường á, người ta con tụ này nè, nếu mà nó bị kém á, cái dung lượng nó thông thường là nó ghi là 1.8 ha, thì một xài một thời gian á, nếu như mà nó bị giảm xuống còn khoảng tầm 1.8 mi ha, giảm xuống còn 0.3 mi hoặc 0.4 mi á, thì lúc đó tụ nó là đã kém, rất là kém rồi. Đó, quay nó sẽ rất là chậm, hoặc là nó không có quay nổi, không có đề ba mà quay nổi ha bạn ha. Thì cái nguyên lý mà nó bị để mình kiểm tra coi con tụ này còn dung lượng hay không á, là khi mà mình nạp điện vô thì nó còn phải tích điện ha các bạn ha, nó còn phải tích điện trong đây được, thì là chứng tỏ là con tụ này nó có còn dung lượng ha. Còn mà cái dung lượng mà nó bị giảm rồi á, là khi mình nạp điện vô nó không còn tích được, giống như là cái bình là cái cục pin của mình á, hay là cái ắc quy của mình các bạn, những con tụ này nè, nó cũng gần giống như là vậy ha. Đó thì hôm nay là mình chỉ cho bạn cái cách này ha. Cái cách này là một số bác thợ già cũng sẽ hay làm ha. Thì đối với con tụ này á, là con tụ mới ha các bạn. Con tụ này nó có giá trị là 20 microfarad. Đó là 2 UF nè, 2 UF là 2 microfarad ha các bạn. Điện áp nó ghi là 400V nè. Đó các bạn thấy không. Đó thì bây giờ mình sẽ bằng cách đó, kiểm tra bằng cách đó, mình nạp điện vô cho con tụ nha các bạn. Khi các bạn thử thì các bạn làm cẩn thận ha. Lấy 2 sợi dây nè của con tụ nè. Đó mình sẽ cho nó nạp điện vô, quẹt vô, chích vô trong ổ cắm hả các bạn. Đó rồi xong rồi mình sẽ lấy sợi dây điện nè, mình chập vô. Đó, nó phải nẹt lửa như vậy á, có nghĩa là cái con tụ này nó còn ok hả các bạn. Đó là mình nạp lên nữa nè. Đó là thử nè. Đó ha, nạp cái nữa nè. Đó, đó ha các bạn. Còn đây là một con tụ kém ha, là con tụ kém nè, mình sẽ thử ha các bạn. Là nạp nha. Đó, mình cũng nạp vô, mình cũng chích vô mình nạp thử nha. Đó, rồi mình quẹt nè. Đó ha, nó rất là yếu, nó nhỏ xíu à các bạn, nó không có mà nhá lên nổi luôn ha. Đó mình cũng nạp cho nó thiệt lâu nha các bạn nè. Thấy không, nói chút xíu à các bạn ha. Đó chứng tỏ là con tụ này bị yếu ha. Bây giờ mình sẽ đo thực tế cho các bạn xem ha. Đó, đo thực tế nè.
Bây giờ đây là cái con tụ ok nha các bạn. Con tụ ok, tụ mới thì thông thường nó là 20 thì nó sẽ đo được cao hơn một tí ha. Đồng hồ mình nó không ăn các bạn, xin lỗi ha, để mình quạt lại. Đó, 1 giây nè, giây lại nè. Đó, nó 21 ha các bạn. Con tụ này đo được 21 nè. Rồi mình đo con tụ hư ha. Đo con tụ hư nè. Đó, 430 nano nè, có nghĩa là còn có 0.43 microfarad ha bạn. Như vậy là dựa vào cái cách mà mình mấy cách mình hướng dẫn coi cho các bạn về cái cách cuối cùng là cách của bác thợ người ta kiểm tra là rất là ok luôn ha các bạn ha. Đó, như vậy là mình chỉ cần nhìn rồi mình nạp tụ là mình có thể biết được cái con tụ này nó còn dùng được không ha bạn ha. Đó thì có nghĩa là không cần đồng hồ đo luôn đó, mà mình vẫn kiểm tra được ha các bạn. Ok ha, nếu như thấy video của mình hữu ích và hay á thì nhớ like và đăng ký kênh ha, để có thể xem thêm nhiều cái mẹo sửa quạt nhẹ khác ha các bạn, cũng như là sửa chữa các đồ điện dân dụng khác nữa ha. Các bạn có gì để lại bình luận bên dưới ha. Nếu như mà đang gặp lỗi quạt nào á thì để lại bình luận bên dưới, mình sẽ hướng dẫn chi tiết ha. Ok, bye bye các bạn nha.